Chào các bạn đã quay trở lại với kênh Cô Ba Bình Dương. Trong video này, mời các bạn cùng mình làm món bì heo nha. Món này thực hiện đúng cách rất đơn giản chứ không khó. Cơm tấm sườn bì chả thì không thể thiếu bì heo với mùi vị đặc trưng, thơm giòn sần sật. Đĩa cơm cùng sự kết hợp tuyệt vời này, sắp tới mình cũng sẽ sớm chia sẻ đến cùng các bạn. Còn hôm nay chúng ta sẽ dùng thành phẩm bì để làm món bì cuốn kiểu miền Nam. Từng cuốn bì với đủ loại rau thơm, chấm nước mắm pha thấm vị, ăn hoài mà không ngán luôn, mùi vị rất tuyệt. Nào chúng ta cùng thực hiện ngay nha. Cũng như thường lệ thì mời các bạn tham khảo qua thành phần nguyên liệu trước khi thực hiện. Các bạn cũng có thể xem phần này dưới phần mô tả của video nha. Đầu tiên thì mình băm nhỏ hành tím. Mình băm nhỏ luôn tỏi hết các bạn. Mình sử dụng tỏi nhiều một chút. Một phần mình để ướp thịt nè, phần còn lại mình để trộn bì và mình làm nước chấm nữa nha. Băm thêm một ít ớt để làm nước chấm nữa. Trước khi rim phần thịt này thì mình sẽ trụng thịt nha. Cho nước sôi vào nồi và cho thêm một muỗng cà phê muối. Sau đó mình cho thịt vào trụng trong vòng 2 phút để bán đi mùi hôi của thịt nha. Thịt để trộn bì thì các bạn sử dụng thịt đùi hoặc là thịt nạc vai đều được. Xong rồi mình vớt ra để ráo và mình cắt làm đôi như thế này cho thịt mau thấm gia vị và mau chín ha các bạn. Mình tiến hành ướp thịt luôn nè. Với 600 g thịt, mình sẽ ướp vào 1 muỗng canh hành tỏi băm, 1 muỗng cà phê bột nêm, 1 muỗng cà phê dầu hào, 2 muỗng cà phê nước mắm, 1 muỗng cà phê nước tương, 1 muỗng cà phê đường, 1/3 muỗng cà phê tiêu. Trộn đều và mình để 15 phút cho thịt thấm gia vị. Tiếp theo thì mình cho vào chảo nửa muỗng canh dầu. Khi dầu đã nóng thì mình cho thịt vào chiên nè. Để lửa vừa nha các bạn. Trở thịt cho thịt săn đều hai mặt trong khoảng thời gian 5 phút đó. Bây giờ mình cho vào 350 ml nước dừa tươi ha. Mình rim cho thịt mềm nha. Nhớ trở thịt trong quá trình rim để thịt được chín đều ha các bạn. Khi thấy nước đã cạn bớt á, và nó sánh lại như vậy là thịt cũng đã chín rồi đó. Mình chờ nguội rồi mình xắt thịt luôn nha. Chúng ta xắt thịt thành sợi mỏng và dài cỡ như vậy là vừa nè các bạn. Các bạn xắt cho đều thì nhìn nó mới đẹp được nha. Bì heo này thì mình mua loại bì heo tươi, được bảo quản lạnh. Bì này đã được làm chín rồi các bạn. Trước khi làm thì mình sẽ trụng bì qua nước sôi để bì được sạch và mềm hơn nha. Cho nước sôi vào nồi trụng cho nhanh ha. Mình cho bì vào trụng nè. Mình trụng qua khoảng 40 giây rồi mình vớt ra là được rồi nha. Lưu ý là đừng trụng lâu quá thì bì heo sẽ bị nhão và dính cục nha các bạn. Và mình cho ngay vào thau nước đá lạnh để bì heo được săn giòn và không bị dính ha. Bì đã nguội rồi thì mình vớt hết ra rổ. Vì sợi bì khá dài nên mình sẽ cắt cho ngắn bớt, khi ăn sẽ dễ gấp hơn nha. Xóc cho thật là ráo nước. Bây giờ mình tiến hành trộn bì luôn. Cho bì vào thố lớn để dễ trộn nè. Kế đến là mình cho thịt sắc. Tiếp theo mình cho tỏi. Trộn bì mình dùng tỏi sống mới ngon nha các bạn. Mình dùng tay trộn và bóp đều cho tỏi ngấm trước cho thơm ha. Sau đó thì mình cho thêm nửa muỗng canh bột tỏi vào, trộn lên. Mình dùng thêm một ít bột tỏi cho thơm đó. Nếu không có cũng được nha các bạn. Tiếp tục thì mình rắc thính gạo vào từ từ và mình trộn đều lên cho thịt và bì áo đều thính.
Bì này thì mình có thể ăn với cơm tấm sườn bì chả, ăn bún hay nhận vào bánh mì ăn cũng rất là ngon. Các bạn nhớ xem clip hướng dẫn làm cơm tấm sườn bì chả của mình nha. Hôm nay thì mình dùng bì này để làm bì cuốn nha các bạn. Bì mình trộn như vậy là xong rồi đó các bạn. Cuốn bì thì các bạn chọn bánh tráng loại dày để cuốn nè. Mình dùng bánh tráng hiệu Ba Cây Tre, nhúng nhanh qua quanh rìa bánh tráng vào nước nè. Dùng tay thấm một ít nước xoa đều lên giữa bánh. Lưu ý là mình đặt mặt bóng xuống dưới, mặt nhám lên trên, để khi mình xoa nước vào bánh đó, nó sẽ nhanh hút nước và nhanh mềm hơn đó các bạn. Tiếp theo thì mình cho rau vào nè. Rồi mình cho bì vào giữa. Cho thêm rau lên mặt ém chặt lại. Và mình gấp hai bên mép và cuộn lại cho thật là chặt. Bạn nào thích ăn bún thì mình có thể cho thêm một ít bún vào tùy thích nha. Lưu ý là mình cuộn chặt thì khi mình cắt cuốn bì mới đẹp và sẽ không bị bung ra đó các bạn. Và các bạn tiếp tục cuốn như vậy cho đến hết ha. Cuộn xong thì các bạn xếp lại và mình dùng cọ quét một ít dầu tỏi phi vào bề mặt của cuốn bì và xếp chồng lên nhau. Như vậy những cuốn bì sẽ không bị dính vào nhau. Nếu làm nhiều thì các bạn dùng khăn sạch hoặc dùng ráp đậy lại để cuộn bì không bị khô nha. Xếp những cuốn bì lại cho bằng nhau, sau đó mình cắt từng đoạn vừa ăn, khoảng 2,5 phân cho từng đoạn ha. Mình xếp đều vào đĩa cho đẹp ha các bạn. Mình pha nước chấm để chấm bì cuốn gồm có 1 muỗng canh đường, 3 muỗng canh nước lọc, 1 muỗng canh nước mắm và nửa muỗng canh nước cốt chanh. Khuấy tan và mình thêm tỏi và ớt băm vào, mỗi thứ 1 muỗng cà phê. Nước chấm bì cuốn thì nó có vị mặn nhẹ và hơi ngọt một chút là được nha. Còn vị chua thì nó sẽ làm cân bằng giữa vị mặn và vị ngọt là được các bạn. Món này thường có trong những đám giỗ ở các vùng quê Nam Bộ. Đơn giản vậy mà ngon lắm các bạn. Ăn ghiền mà ăn hết luôn cả cuốn này đến cuốn kia luôn đó. Lâu lâu thì các bạn đổi món cho gia đình. Hy vọng mọi người sẽ rất là thích luôn. Mình mời các bạn cùng thưởng thức với mình nha. Mình gắp bì nè, chấm nước mắm chua ngọt. Khi bì đã thấm nước chấm hòa cùng mùi vị rau tươi đủ loại, bì thịt thơm giòn, hợp đến không ngờ luôn. Dễ ăn, đơn giản mà rất ngon. Có thể ăn nhiều mà không hề bị ngán luôn đó. Ngoài ra cách làm bì này cũng là một công đoạn để hoàn thành đĩa cơm tấm sườn bì chả ngon hết ý. Mình sẽ tổng hợp và chia sẻ toàn bộ trong thời gian sớm nhất. Các bạn nhớ đón xem nha. Link thì mình có để bên dưới phần mô tả của video này nha. Chúc các bạn làm và thưởng thức thật ngon. Nếu thích cách chia sẻ nhớ like, chia sẻ cho bạn bè cùng xem. Nhớ bấm đăng ký để xem những video mới trên kênh Cô Ba Bình Dương. Các bạn cũng có thể truy cập website cobabình-dương.com để xem dưới dạng bài viết. Cảm ơn các bạn đã xem video. Chào tạm biệt và hẹn gặp lại các bạn ở video sau nha.